Podcast Khi ba đánh đòn. Thanh Podcast xin chào tất cả các bạn nha. Mình nhớ lại cái thời còn trẻ con á, từ thế hệ từ 9X thì không có thể nào mà không ai đã trải qua cái roi của ba mẹ mỗi khi mà sai phạm một cái lỗi gì, đúng không? Mình nhớ cái năm đó á, mình còn học cấp 1, còn hay tụ tập cùng lũ trẻ trong xóm á. Có đứa thì lớn hơn mình 3 đến 4 tuổi, còn có đứa thì nhỏ hơn mình 1-2 tuổi, và những đứa còn lại thì là bằng trang lứa. Cứ mỗi đợt mà cuối tháng xếp thứ hạng trong học tập của trường, có nghĩa là lúc trước á, là đi học á, là trường sẽ có một cái cuốn sổ gọi là sổ liên lạc để kết nối phụ huynh và nhà trường, để mà theo dõi cái thành quả, những như là cái tiến độ học tập của con em mình như thế nào đó. Đó thì cái đó gọi là cuốn sổ liên lạc, và mỗi tháng sẽ xếp hạng. Ví dụ như một lớp mà 40 người thì xếp từ hạng nhất cho đến hạng 40, ví dụ vậy. Đó, thì tháng nào cũng vậy hết, là gửi về cho phụ huynh xem và ký để mà biết được tháng này con học sao đó. Thì ở xóm mình đó là hay lấy cái kết quả đó ra để mà so sánh với những đứa học cùng trang lứa. Ví dụ như cùng học lớp 1 đi, nhưng mà cùng học chung trường chứ không có học chung lớp nha. Thì so sánh, ví dụ như ai mà có thành tích kém á, thì sẽ bị ba mẹ la, ví dụ như, và lấy cái cớ đó là nói là đó, đừng có tụ tập trong xóm nữa, ra ngoài đó tụ tập chơi hoài rồi học hành gì không bằng ai hết, nói tụi nó học không giỏi như vậy đó, ví dụ vậy. Rồi đó cũng là một cái cách để mà cắt bớt thời gian ra ngoài chơi của các đứa trẻ trong xóm của mình. Thì vui lắm. Lúc đó là tất cả trong xóm mình chắc nhiều trẻ con lắm, cho nên là từ sáng cho đến buổi tối á, là tất cả các trò chơi đều bày ra sáng cho đến tối mịt luôn. Mà trong khu mình là cái khung giờ mà giờ cơm á rất là quy định luôn, tất cả luôn. 7 giờ sáng, trưa 12 giờ và tối 7 giờ là toàn khu phố đều ăn uống như vậy hết. Trẻ con cũng vậy luôn. Buổi trưa là ăn xong mình ngủ trưa đến 1:30 dậy đó. Thì có đứa ham chơi quá trốn nghỉ trưa. Rồi xong rồi mấy bạn biết sao, làm những cái giờ trưa mà ăn cơm hay là những cái giờ cơm á, mà mải mê chơi là ba mẹ cầm cây roi ra, bắt đầu đi tìm từ trên xóm cho đến cuối xóm. Thấy đứa nào, ví dụ như tụi mình đang ngồi chơi thì thấy ba mẹ của đứa nào cái ê ba mẹ mày cầm roi ra kìa. Thế là tụi nó phóng và vèo cái chạy vào nhà, ngồi vào mâm cơm giống như là không có chuyện gì, và thoát được cái roi lúc đó. Còn có những đứa mãi mê chơi, ba mẹ đứng xong rồi đứng sau lưng đánh cái phập một cái ngay mông, ôi đau quá. Thế là chạy về nhà. Đó, cái tuổi thơ của mình trong khu phố mình, trong xóm mình là như vậy. Thì cái buổi chiều hôm đó là mình nhớ là mình có chơi với một cái thằng trong xóm đối diện luôn. Thì mình chơi sao đó không biết nữa, nhưng mà tự nhiên hai đứa xô xát, sao thằng đó khóc. Mình thì mình không dám khóc đâu, mình khóc là bị ba đánh dách. Thì cái thằng đó khóc thì phụ huynh nó mới đi vào nhà mình mắng vốn ba mẹ mình. Thế là ba mình lấy đem mình ra đánh cho một trận đòn. Có nghĩa là đối với ba mình á, là không cần biết đi chơi, đã đi chơi ở ngoài là tận hưởng cái giây phút thư giãn, ví dụ vậy đi, vui chơi. Tại sao lại mang phiền phức, mang cái sự mà đánh nhau về nhà? Là ba đánh mình trước, không cần biết ở bên trong chi tiết câu chuyện sao không cần biết, chỉ cần biết như vậy thôi. Rồi đánh đau lắm nha. Xong rồi không hỏi thăm, không giải thích lý do gì hết. Cứ đến buổi chiều tối á, là chị hay mẹ gì đó lại là coi cái vết bầm á mà lúc ba đánh á coi như thế nào, xong rồi sức dầu vừa giải thích giải bày là ba con đánh con á là bởi vì ba con sanh con ra nuôi nấng con lớn, cho con đi ăn học, để con có kiến thức, để con có tri thức, để mà lựa bạn, chọn bạn mà chơi. Ví dụ như ra ngoài chơi bạn mà đánh như vậy á, đánh nhau như vậy rồi chạy về mét thì ba sẽ đánh con liền, bởi vì con đem cái phiền phức về cho gia đình. Còn nếu không thì tự giải huề với bạn ngoài đó đi. Còn không thì những cái người bạn nào mà quá cộc cằn thì đừng chơi luôn, nghỉ chơi luôn cũng không sao hết. Đó, ý ba mình là như vậy. Còn cái thứ hai nữa là ba muốn á,
là con của ba chỉ có ba đánh thôi, ba đánh đòn thôi, chứ không có người ngoài xã hội nào được đánh con của ba hết. Đó, ý là như vậy. Cho nên là ví dụ như ai mà dẫn con vào mắng vốn cái chuyện gì đó giữa mình và con của phụ huynh người đó, thì ba mình hoàn toàn không quan tâm, bởi vì ba mình nói là ba không có trách nhiệm để dạy những con của người khác, ba chỉ dạy con của ba thôi. Cho nên tất cả những cái gì mà ba muốn hướng tốt nhất cho con và cho tương lai con sau này luôn. Đó, thì thật sự nghe mấy bạn, đó là những cái hành trang, tuy là những cái roi ngày xưa tuổi thơ, nó đau lúc đó thôi, lúc đó mình cũng tức lắm chứ. Nhưng mà lớn lên thì nghĩ lại là thật sự là tất cả những cái chuyện mà va chạm mà động tới chân tay á, thì hầu như là mình không tham gia từ trước đến giờ luôn. Mặc dù là trước đó thì ba mình vẫn cho đi học võ, nhưng mà ba nói là học võ là để tự vệ, chứ không phải là, có nghĩa là để tự vệ khi mà gặp trường hợp nguy hiểm. Còn học võ chứ không phải là mang cái đó ra mà đánh nhau với là hơn thua với bạn bè, là dẹp không được. Và giảm tối thiểu cái chuyện mà động đến chân tay đến 1 hoặc là không luôn. Không bao giờ nha. Cha mẹ sanh ra thì mỗi người chỉ có một cơ thể lành mạnh khỏe khoắn thôi. Ba mẹ cũng không muốn, ba mẹ rất là gìn giữ cho con từ bé đến lớn, không muốn con bị bất cứ một cái gì thương tổn trên cơ thể con hết. Vậy thì chính con cũng phải tự giữ lấy bản thân con khi mà ba mẹ không còn kế bên cạnh. Đó, thật sự là giống như là câu nói là khi ngôn từ bất lực thì hành động sẽ lên cao, đúng không? Đó, thì ba mình một cái tiêu chí là hoàn toàn không muốn con sẽ làm bất cứ việc gì hay là va chạm việc gì mà phải hành động đến chân tay. Nói chung là hãy dùng kiến thức, cái tri thức. Khi bạn có kiến thức thì bạn có thể ăn uống như thế nào đó mà nó bổ ích, nó không bị bệnh, đúng không? Không có bị mầm mống bệnh. Và bạn ngủ nghỉ như thế nào đó. Nói chung là tất cả những kiến thức sẽ lo cho bản thân mình an toàn nhất. Đó là một cái vũ khí nha. Và thực sự đến bây giờ thì mình rất là cảm ơn ba mình đã cho mình một cuộc sống bình yên, ít va chạm những cái chuyện đó. Nhân đây thì mình cũng chia sẻ, đó là những cái bạn trẻ nào mà lỡ có ba mẹ mà hơi nghiêm khắc như mình, thì hãy nghĩ là tất cả những cái gì mà tốt đẹp nhất ba mẹ mình muốn dành cho mình hết, chứ không có ai mà sanh con ra muốn đánh con hết đó ha. Và những phụ huynh nào cũng vậy, khi mà nghe những câu chuyện này, nhiều khi đâu đó cũng có các bạn trong đó, nhiều khi nghe xong rồi tủm tỉm cười, ý là vậy, nghe thư giãn thôi cũng được. Chứ còn mình hiểu là thế hệ bây giờ, cái xã hội bây giờ thì ít có dùng đòn roi để mà dạy dỗ con lắm, nó khác xưa lắm rồi. Nhưng mà đối với mình đó là một cái gì đó tuổi thơ đẹp, và một cái hành trang, một món quà cực kỳ quý giá mà ba mình đã tặng cho mình. Podcast Khi Ba Đánh Đòn đến đây xin tạm dừng. Xin hẹn các bạn vào một dịp khác nha. Xin chào tạm biệt.